Tốn cơm tốn gạo lắm. Tốn lắm. Em nhỉ? Tốn lắm. Tốn cơm tốn gạo lắm. Thấy không? Tốn lắm cái câu này. Nhỉ? Quá là tốn luôn. Nhỉ? Tốn lắm. Nhỉ? Em nhỉ? Quá tốn luôn. Nhỉ? Tốn cơm tốn gạo lắm. Đang nhìn gì đấy? Ý? Em đang nhìn gì đây? Em đang nhìn gì đây? Em được hơn 5 cân rồi. Được hơn hẳn 5 cân rồi. Nha. Tốn cơm lắm. Em nhà. Em đang nhìn gì đây? Em đang nhìn gì đây? Ngáp. Em buồn ngủ rồi.